I hope you found these talks enjoyable and informative. Tôi hy vọng bạn thấy những bài nói chuyện này thật là thú vị và nhiều thông tin. Let's wrap up with some concluding remarks and introduce a few other emerging potential therapies that are a bit earlier on in clinical development. Chúng tôi sẽ kết thúc bằng một vài kết luận cần lưu ý và giới thiệu một số liệu pháp tiềm năng mới nổi khác về các sự phát triển lâm sàng gần đây. As I think you've appreciated from today's program, chronic cough is a common and debilitating condition with a variety of underlying causes. Và chúng tôi nghĩ rằng bạn sẽ đánh giá cao chương trình hôm nay vì ho mãn tính là một trong những tình trạng phổ biến và làm suy nhược với nhiều nguyên nhân bên dưới khác. Advances in our understanding of the mechanisms of chronic cough has led to the development of promising emerging treatments that are now in phase 2 and phase 3 clinical studies. Những tiến bộ trong hiểu biết của chúng ta về cơ chế ho mãn tính đã dẫn đến sự phát triển của các phương pháp điều trị mới nổi lên gần đây đầy hứa hẹn, hiện đang được nghiên cứu ở trong các giai đoạn lâm sàng pha 2 và pha 3. You heard about gefapixant having just concluded phase 3 studies. Bạn đã có nghe nói về gefapixant vừa kết thúc với nghiên cứu pha 3. Talked about Blue 5937 in the midst of phase 2 studies. Chúng ta đã nói về Blue 5937 đang ở giữa các nghiên cứu pha 2. There are two other companies looking at other P2X3 antagonists, Bayer and Shionogi. Đã có hai công ty khác nó xem xét các chất đối kháng P2X3 này, đó là hãng Bayer và hãng Shionogi, tức là những cái công ty dược đó. Who also have programs in phase 2, so we look forward to those data coming in shortly. Và ai cũng có cái chương trình trong nghiên cứu pha 2 và chúng ta cũng sẽ mong đợi những dữ liệu sớm đó sẽ được ra mắt. We've talked a lot about P2X3 receptor antagonists, and those are the programs furthest on. Chúng ta đã nói rất nhiều về chất đối kháng thụ thể P2X3 và có những cái chương trình nghiên cứu xa hơn nữa. But thankfully, we have other agents, other novel molecules being evaluated as potential antitussives. Nhưng may mắn thay chúng ta cũng có những cái tác nhân khác là các tác nhân phân tử mới được đánh giá là những cái chất chống ho có tiềm năng. And the most interesting of those programs include the neurokinin 1 receptor antagonists or NK1 receptor antagonists. Và điều thú vị nhất trong đó là những cái chương trình bao gồm các chất đối kháng thụ thể neurokinin 1, tức là NK1 receptor antagonist, of which orvepitant is one. Và một trong số đó là cái thuốc orvepitant. And orvepitant showed some efficacy in an early phase 2 pilot study against chronic cough. Và orvepitant đã cho thấy một số hiệu quả trong các nghiên cứu thí điểm pha 2 về ho mãn tính. And now further studies are planned to look at the drug in a larger phase 2B study of refractory chronic cough. Và bây giờ xa hơn là những kế hoạch của chúng tôi để xem xét cái loại thuốc này trong những cái nghiên cứu lớn hơn ở pha 2B về những bệnh nhân ho mãn tính kháng trị. Another area of some interest being pursued by multiple companies is looking at antagonists of voltage-gated sodium channel blockers. Và một lĩnh vực quan tâm khác đang được nhiều công ty theo đuổi là người ta xem xét chất đối kháng của thuốc chặn kênh điện áp natri. The NAV blockers, and the most relevant there would be the NAV 1.7 blocker. Hoặc người ta còn gọi đó là NAV blocker, và liên quan mật thiết đó là người ta tìm ra cái chất NAV 1.7. Thì đây là cái nghiên cứu mà người ta đang nghiên cứu trên cái thuốc mà NAV 1.7, tức là nó chặn cái kênh điện thế natri. Thì đây cũng là một trong những cái đích nhắm trong tương lai. These are mechanistically lidocaine similar drugs, and as I said, và đây là một loại thuốc tương tự lidocaine về mặt cơ chế như tôi đã nói. There are multiple companies looking at these drugs as potential antitussives, but they're still early on in phase 1. Và nhiều công ty đã xem xét những loại thuốc này là tiềm năng, nhưng họ vẫn đang trong giai đoạn thử nghiệm ban đầu. In addition, there are agonists of the TRPM81 receptor being looked at, and an antagonist of the TRPA1 receptor, again being looked at as potential antitussives. Ngoài ra, những cái chất đồng vận như là TRPM8 hoặc là TRPMA1 cũng đang được coi là những cái thuốc chống ho tiềm năng. So we have a lot to look forward to. Vì vậy chúng ta có rất nhiều mong đợi. Thank you for participating in this activity. Cảm ơn bạn đã tham gia các hoạt động này. Please proceed to answer the post-activity assessment questions and take a moment to complete the program evaluation. Hãy vui lòng tiến hành trả lời câu hỏi
và dành một chút thời gian để hoàn thành cái phiếu đánh giá. Vâng, và cái CME đến đây đã kết thúc. Các bạn hãy đăng nhập tài khoản trên Metscap và làm lượng giá cũng như làm cái phiếu đánh giá, thì sau đó các bạn sẽ nhận được một cái chứng chỉ. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại.